Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Em Forex. Đây là kênh thông tin của mình sẽ chia sẻ toàn bộ thông tin về Forex, từ những thông tin cơ bản cho những người mới bắt đầu đến những thông tin về phân tích kỹ thuật chuyên sâu. Thì ở trong những bài trước chúng ta đã biết được những cái thông tin cơ bản cho những người mới bắt đầu để khi tham gia vào thị trường này, bao gồm những cái thông tin như là những ưu điểm, nhược điểm của thị trường này so với thị trường chứng khoán, những cái thuật ngữ cơ bản như là pip là gì, point là gì, lot là gì và đòn bẩy là gì. Thì trong bài học ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người những cái thông tin cơ bản tiếp theo, những cái thuật ngữ cơ bản tiếp theo về cái trạng thái tài khoản của các bạn. Thì những cái thông tin mình sẽ chia sẻ và giải thích cho các bạn bao gồm những cái thuật ngữ như là balance là gì, margin là gì, floating profit là gì, top out là gì, margin call là gì. Thì mình sẽ chia sẻ tất cả những cái nội dung này trong cái bài học ngày hôm nay cho các bạn. Để bắt đầu thì mình sẽ lấy một cái ví dụ. Đây là cái màn hình giao dịch của cái phần mềm MT4 ở trên điện thoại. Cũng như các bạn thì đối với những người mới bắt đầu, tất cả những cái thông tin này đều rất dễ bị nhầm lẫn và rất là khó hiểu đối với những người mới bắt đầu, bởi vì có quá là nhiều cái thuật ngữ mới mà mọi người cần phải biết. Mọi người sẽ không hiểu đâu là balance là gì, equity là gì, free margin là gì, margin level là gì và margin là gì. Thì đây là những cái nội dung mình sẽ chia sẻ hết cho mọi người trong cái bài học ngày hôm nay, để mọi người không bị nhầm lẫn những cái thông tin này, cũng như là nắm được hết những cái thông tin cơ bản này. Bởi vì có nắm được những cái thông tin này thì mọi người mới biết được những cái nội dung trong tài khoản của mình như thế nào, sức khỏe tài khoản như thế nào. Và cái nữa là để nắm được cái tình trạng cái tài khoản của mình, để tránh bị những cái lệnh mà như mọi người hay nói là cháy tài khoản không đáng tiếc. Để bắt đầu thì mình sẽ vào cái phần đầu tiên, balance là gì. Thì đây đơn giản là cái số dư ban đầu bạn nộp vào tài khoản. Ban đầu bạn định nạp vào tài khoản của bạn số dư là 1.000 đô, thì cái balance trong tài khoản của bạn sẽ là 1.000 đô. Tức là cái số tiền này là cái số tiền mà tối đa bạn nạp vào để bạn đánh giao dịch ở trên những cái sàn giao dịch. Và đây là số tiền tối đa mà bạn có thể mất. Mình lưu ý đây là số tiền tối đa, tức là bạn nạp vào 1.000 thì bạn có thể mất tối đa là 1.000, chứ bạn không thể mất 1.200, 1.300 gì cả. Đó là cũng là một cái hình thức để bảo vệ cho tài khoản của bạn. Mặc dù bạn có sử dụng margin, bạn có vay của sàn, rồi sàn có cho bạn vay đi chăng nữa, nhưng mà cái số tiền mà bạn mất thì chỉ là tối đa là cái số tiền bạn bỏ vào thôi, chứ bạn không phải chịu thêm những cái khoản mất mát nào vượt quá cái số tiền mà bạn đã bỏ vào. Khi bạn mở một cái lệnh và một cái order ở trên phần mềm hoặc là trên sàn giao dịch thì cái balance này của các bạn sẽ không bị ảnh hưởng cho đến khi cái lệnh nó bị đóng. Tức là nếu mà lệnh đấy lãi thì sau khi bạn đóng lệnh đấy thì cái tiền lãi nó mới sẽ cộng vào cái balance của tài khoản của bạn, thì cái số dư tài khoản của bạn nó mới tăng lên. Còn nếu cái lệnh đấy của bạn là lỗ thì khi mà bạn đóng cái lệnh lỗ đấy vào thì nó mới trừ đi cái số dư trong tài khoản của các bạn. Thì cái này thì mình sẽ tổng hợp lại cho các bạn. Thì bạn chỉ cần nhớ là cái balance, tức là cái số dư trong tài khoản bạn chỉ thay đổi trong hai trường hợp. Một là khi bạn nạp và rút tiền khỏi tài khoản, và hai nữa là khi bạn đóng một cái lệnh lời hoặc lệnh lỗ thì cái số dư, cái trạng thái này nó mới thay đổi, chứ nó sẽ không thay đổi liên tục. Đó là về balance. Còn cái thứ hai nữa mình muốn mọi người hiểu, đấy là cái floating profit. Thì tức là dịch sang tiếng Việt thì nó gọi là lợi nhuận thả nổi. Thì cái chỉ số này nó đề cập đến lợi nhuận thua hoặc là lời của các lệnh giao dịch đang mở của bạn. Đó, thì ở đây bạn phải lưu ý lợi nhuận hoặc thua lỗ của các lệnh giao dịch đang được mở của bạn. Nên lưu ý ở đây là giao dịch đang được mở nhé. Cũng có nghĩa là nếu bạn đóng tất cả các giao dịch đang được mở, số tiền tăng thêm hoặc giảm đi chính là floating profit. Đó, thì ví dụ bạn có 10 lệnh, hiện tại mà có 10 lệnh, mỗi lệnh đang lãi 10 đô, thì nếu bạn đóng tất cả cái lệnh này vào thì bạn sẽ được cộng thêm 100 đô vào cái balance của tài khoản. Còn nếu không, bạn cứ để nó duy trì thì cái số tiền này nó có thể tăng hoặc có thể giảm là mỗi lệnh. Tức là mỗi lệnh đang lãi 10 đô thì mỗi lệnh có thể chuyển thành lãi 15 đô chẳng hạn, hoặc là thậm chí mỗi lệnh nó sẽ thành lãi 5 đô. Tức là sẽ giảm đi so với cái mức hiện tại tại thời điểm bạn đang theo dõi tài khoản. Đấy, floating profit. Còn dần dần về sau thì ở cuối slide mình sẽ đưa cho bạn cái ví dụ cụ thể, bởi vì đây là những cái thuật ngữ cơ bản mà mọi người đều phải biết. Thì sau đấy mình sẽ đưa cho mọi người cái ví dụ thực tế để giải thích cho mọi người từng cái trường trong cái tài khoản của bạn, thì mọi người sẽ dễ nắm được và dễ hình dung được hơn. Cái nữa là cái phần leverage, tức là đòn bẩy. Thì đòn bẩy là một công cụ tài chính mà sàn nó cung cấp cho bạn, giúp bạn giao dịch với khối lượng lớn hơn gấp nhiều lần tài khoản của bạn. Ở đây có một cái ví dụ như này. Nếu cái tài khoản của bạn là chỉ có 1.000 đô thôi, bạn nạp vào chỉ 1.000 đô. Nếu bạn không sử dụng đòn bẩy thì bạn chỉ có thể vào được 0,01 lót. Tức là một cái giá trị rất là nhỏ ở trên cái thị trường này. Và nếu mà cái giá của các cặp tiền nó có thay đổi thì cái mức lợi nhuận và mức lỗ của bạn nó sẽ không đáng kể. Tuy nhiên nếu mà bạn chọn cái mức đòn bẩy là 1/500, tức là sàn sẽ cho bạn vay gấp 500 lần số tiền bạn có.
tức là bạn sẽ có 1.000 đô nhưng bạn sẽ được mở lệnh nhân 500 đô, tức là cái lệnh của bạn tối đa là 500.000 đô, tức là tương đương với 5 lót. Thì đối với cái 5 lót giao dịch này các bạn, thì cái mức lãi các bạn nhận được nó sẽ rất là nhiều nếu mà các bạn có lãi. Tuy nhiên nếu mà trong trường hợp các bạn lỗ thì mức lỗ của bạn nó sẽ cũng khá là lớn. Đó, đấy là cái tác dụng của đòn bẩy. Thì mình đã chia sẻ với mọi người cái tác dụng của đòn bẩy trong cái video ở cái kỳ trước, tức là video của tập trước mình đã chia sẻ về cái lợi ích và cái nhược điểm của cái việc sử dụng đòn bẩy này. Tiếp nữa đấy là margin. Thì để mở một cái lệnh nhất định bạn cần phải có một số tiền nhất định. Số tiền này gọi là tiền ký quỹ. Margin dịch ra tiếng Việt thì gọi là tiền ký quỹ. Ở đây mình có một cái ví dụ cho bạn luôn. Nếu mà bạn muốn mua một cặp tiền đô trên Yên Nhật trị giá 100.000 đô, bạn không cần phải đưa toàn bộ số tiền, bạn chỉ đưa ra một phần tiền là 3.000 đô. Đó, để ký quỹ, bạn chỉ cần 3.000 đô thôi là bạn có thể mở được đến 100.000 đô. Margin có thể được coi là một khoản ký quỹ để bạn mở một lệnh giao dịch hoặc giữ cho nó không bị đóng lệnh khi lệnh của bạn bị lỗ. Tức là đối với một cái lệnh mà mở cái giá trị lệnh đó là 100.000 đô thì tùy vào cái mức ký quỹ của các sàn, nó tùy như cái mức đòn bẩy của các sàn, thì các bạn chỉ cần đưa vào một cái phần đó thôi, một cái phần rất là nhỏ. Hoặc là một cái ví dụ khác đơn giản hơn là bạn có 1.000 đô chẳng hạn, bạn chỉ cần nạp 1.000 đô vào thôi, bạn có thể mở ra được một cái lệnh 100.000 đô. Đó, với cái mức đòn bẩy 1/100 thì bạn có thể mở được với mức 100.000 đô. Đấy là cái số tiền cần thiết để mở ra được cái lệnh đó. Cái số tiền margin đã sử dụng, nếu bạn mở nhiều giao dịch cùng một lúc, mỗi giao dịch sẽ có một mức ký quỹ bắt buộc riêng. Thì nếu bạn cộng tất cả những cái mức này vào thì nó gọi là tổng cái mức ký quỹ các bạn đã sử dụng. Đó, thì ký quỹ đã sử dụng là tất cả các ký quỹ bắt buộc và đã bị khóa và bạn không thể sử dụng để mở các cái lệnh giao dịch khác. Thì ở đây mình sẽ có cái ví dụ cho mọi người dễ hiểu. Nếu mà bạn mở một lệnh thì nó sẽ là như thế này. Đây là cái phần ký quỹ bạn yêu cầu để mở một cái lệnh. Đó, và cái lệnh mở của bạn mở được nó rất là lớn. Đấy chỉ trong trường hợp tài khoản chỉ có bạn có một cái lệnh duy nhất. Tuy nhiên ở trong trường hợp là bạn mở thêm 2-3 cái lệnh nữa thì cái số tiền ký quỹ đã sử dụng nó sẽ tăng lên, cũng như là tổng cái số lượng lệnh của bạn giá trị nó cũng sẽ tăng lên rất là nhiều. Đó. Nếu bạn mở 2 lệnh, bạn mở 3 lệnh thì cái phần ký quỹ bạn đương nhiên sẽ phải nhiều hơn so với bạn mở một lệnh, đúng không ạ? Tiếp nữa là về equity. Equity dịch ra thì là vốn thực có. Thì bạn chỉ cần nhớ công thức là sẽ bằng số dư trong tài khoản cộng phần floating profit các bạn. Đó, thì ở đây mình có một cái ví dụ như sau. Bạn gửi 1.000 đô vào tài khoản của mình. Thì như ở phần trước mình đã nói thì cái số dư tài khoản của bạn sẽ là 1.000. Thì sau khi bạn gửi tiền vào, nếu bạn chưa thực hiện bất cứ cái giao dịch nào trên thị trường thì equity sẽ bằng luôn cái phần số dư tài khoản. Do lúc này bạn chưa có phần floating profit. Đó. Xong đó tiếp theo bạn mở một cái lệnh giao dịch và đang có khoản lỗ 50 đô. Thì floating profit lúc này của bạn sẽ là âm 50 đô. Thì cái phần equity của bạn lúc này sẽ bằng là 1.000 đô trừ đi 50 đô. Thì equity của bạn chỉ còn 950 đô thôi. Đó, đấy là một cái phần cơ bản mọi người phải hiểu và khác nhau giữa equity và balance nó như thế nào. Tiếp nữa, cái đấy nữa là free margin, tức là mức ký quỹ bạn còn có thể sử dụng được để mở các lệnh giao dịch mới. Thì công thức nó sẽ bằng là equity trừ đi cái phần ký quỹ các bạn đã sử dụng. Equity trừ đi phần ký quỹ các bạn đã sử dụng. Đó, thì ở đây nó có hai vế. Thì các bạn có thể thấy là nếu mà equity các bạn tăng lên, đó, equity sẽ tăng lên thì free margin sẽ tăng theo. Từ đó giúp bạn có thể mở thêm được nhiều lệnh hơn. Tức là nếu bạn có nhiều lệnh lãi thì cái số tiền lãi thì bạn có thể dùng cái tiền lãi đấy để mở thêm những cái lệnh mới. Đó. Còn ngược lại, nếu mà những cái lệnh đấy của bạn lỗ thì cái mức mà số dư margin của bạn có thể sử dụng để mở những cái lệnh mới càng ngày nó sẽ càng bị ít đi. Ở đây chúng ta phải lưu ý một cái là khi free margin ở mức bằng 0 hoặc ít hơn, bạn sẽ không thể mở được các cái giao dịch mới. Tức là bạn sẽ không còn đủ số dư để bạn mở các cái giao dịch mới nữa. Thì đây là cái điều các bạn cần phải lưu ý. Để tăng được cái này lên thì một là chúng ta phải tăng cái equity lên, và hai nữa chúng ta phải đóng bớt lệnh đi để giảm cái số lệnh mà nó đã sử dụng cái margin đi. Còn margin level thì nó sẽ bằng equity chia theo số tiền chúng ta đã sử dụng. Thì ở đây mình sẽ có các cái ví dụ cho các bạn hiểu. Nếu không có bất kỳ giao dịch nào được mở thì equity sẽ bằng 0, tức là mức ký quỹ của bạn bằng 0, tức là nó đang ở trạng thái cân bằng. Tuy nhiên các cái sàn giao dịch nó đều có quy định ở cái mức ký quỹ khác nhau, nhưng hầu hết các sàn đạt cái mức này là 100%. Điều này có nghĩa là khi vốn chủ sở hữu, tức là equity của bạn, bằng hoặc thấp hơn số tiền ký quỹ đã sử dụng
thì bạn sẽ không được mở thêm bất kỳ lệnh mới nào. Thì cái việc này là để đảm bảo cho tài khoản của các bạn luôn có đủ số tiền và đủ khả năng để trả nợ trong trường hợp các bạn bị lỗ. Đó là những cái lệnh nó bị lỗ thì bạn phải có đủ tiền để các bạn trả lại cho sàn. Thì đây là ý nghĩa của cái mức này, và margin level là một cái trạng thái rất là quan trọng mà mọi người cần phải biết. Khi nào nó về gần bằng với cái mức bằng 100% thì đấy là cái lúc mà sàn nó sẽ có những cái nó gọi là margin call hoặc là stop out, là các bạn sẽ phải tuân thủ theo những cái đó để họ luôn đảm bảo cái mức margin level này, để cái mức lỗ của bạn không bao giờ vượt qua cái số dư tài khoản các bạn cả. Tức là có nghĩa là lúc nào bạn cũng phải trong cái trạng thái là đủ để trả nợ cho khoản vay các bạn cho sàn. Ở đây mình có một cái ví dụ cho mọi người luôn để dễ hiểu. Giả sử ở đây mình sẽ buy một lot USD, tức là tiền đô trên tiền yên Nhật, thì mức ký quỹ là 4%. Thì cái mức ký quỹ bắt buộc của mình sẽ là 400 đô. Đó. Mức ký quỹ bắt buộc sẽ là 400 đô. Và cái mức margin đã sử dụng sẽ là 400 đô. Trên tổng tài khoản là 1.000 đô. Tiếp, nếu mức ký quỹ là 100% hoặc ít hơn, tức là nếu mà mức ký quỹ về mức 100% này này, thì bạn sẽ không được mở bất cứ một cái giao dịch nào mới cả. Đó. Thì quay lại ví dụ trước thì mức ký quỹ hiện tại của bạn là 250%. 250%. Tức là 1.000 này chia cho 400 là bằng 250%. Đó, tức là bạn vẫn đủ tiền trong tài khoản để mở một cái lệnh mới. Đủ mở một cái lệnh mới, đúng không ạ? Thì cái mức này nó là mức đang rất là an toàn. Tuy nhiên sau đấy cái mức này của bạn giảm về mức 100% nó sẽ gọi là margin call. Tức là các sàn phải yêu cầu bạn là một phải đóng bớt lệnh, hai là phải nạp thêm tiền vào tài khoản để tăng cái mức margin khả dụng của các bạn lên. Margin call là một ngưỡng cụ thể. Khi tài khoản của bạn chạm đến ngưỡng này, bạn đang trong vùng nguy hiểm, vì có thể một hoặc tất cả các lệnh giao dịch của bạn sẽ buộc phải đóng. Đó, thì các bạn, đây là cái mức các bạn phải lưu ý. Thì bình thường các sàn nó sẽ có một cái thông báo hoặc nó sẽ gửi mail cho các bạn để các bạn biết là để nạp thêm tiền hoặc đóng bớt những cái lệnh giao dịch để tránh những cái trường hợp mà lệnh của bạn sẽ bị đóng. Và nếu mà bạn muốn nuôi những cái lệnh đấy thì một là phải đóng những lệnh cũ, hoặc hai là phải bơm thêm tiền vào để cứu cái tài khoản của mình. Và sau cái margin call nó sẽ là cái mức cuối cùng, đấy là mức stop out. Thì khi mà margin level của bạn bằng hoặc thấp hơn mức stop out thì sàn sẽ tự động đóng tất cả các lệnh giao dịch của bạn. Nên nhớ đây, cái trường hợp này trường hợp tự động đóng bắt buộc, đối tự động đóng các lệnh của bạn. Đó. Bắt đầu với lệnh giao dịch sử dụng nhiều ký quỹ nhất để giải phóng phần margin đã sử dụng cho đến khi margin của bạn trở lại mức cao hơn stop out. Đó. Ví dụ margin call ở đây của bạn đang ở đây nhưng mà bị tụt xuống mức stop out này thì sàn nó sẽ đóng tất cả những cái lệnh hiện đang có của bạn để giải phóng phần margin. Thì đây là cái phần ví dụ trên cái tài khoản thực tế của mình. Thì các bạn để thấy cái phần balance này là cái số tiền ở trong tài khoản là 19.000 đô. Đó. Equity ở đây là bằng 19.269, tức là equity nó sẽ bằng cái phần đó, equity là sẽ bằng cái phần số dư tài khoản cộng với lại cái phần floating profit như ở phần đầu mình đã nói cho mọi người, thì nó sẽ bằng 19.269. Đó. Free margin là số dư margin mình còn có thể sử dụng. Margin level là 7.607, nó đang rất cao. Và đây là margin, đây là cái số tiền mà mình đã sử dụng thì nó là 253. Thì ở đây mọi người có thể thấy là cái lệnh, ví dụ cái lệnh mua vàng đây đang lãi 560 đô. Lệnh này đang, ba cái lệnh này đang âm. Ba cái lệnh này đang âm rất là nhiều. Đó. Thì bởi vì 560 này cộng với ba cái lệnh này thì đáng nhẹ nó vẫn phải là số dương, đúng không? Nhưng mà ở đây mọi người để ý cái phần 588 âm 588 đô này này. Tại vì sao? Bởi vì tất cả những cái lệnh này đều những cái lệnh đều đang giữ qua đêm rất là lâu và nó đang có phí qua đêm, tức là phí swap. Đó. Ở đây mọi người thấy cái phí swap, tức là phí giữ qua đêm đây, nó mỗi một ngày trôi qua thì cái lệnh này mình sẽ phải trả cho sàn là bao nhiêu tiền đó, và đây tổng cộng số tiền mình sẽ trả cho sàn để giữ cái lệnh này là 121 đô, lệnh này 81 đô, lệnh này 67 đô. Đó. Nên thực tế là cái phần này là phần lãi của mình, nhưng mà mình phải trừ đi cái phần này, trừ đi phần tiền lỗ này, trừ đi phần phí qua đêm, trừ tiền lỗ, trừ phí qua đêm, trừ tiền lỗ, trừ phí qua đêm. Thì những cái này nó mới tính ra cái số dư thực tế của mình và cái số tiền lãi lỗ thực tế của mình là bao nhiêu. Thì đây là tất cả những cái phần mà thực nhận của các bạn sau khi trừ đi lãi này, trừ đi lỗ này, trừ đi phí qua đêm. Thì đây là những cái thuật ngữ cơ bản mà các bạn cần phải nắm được để các bạn hiểu được trạng thái tài khoản của mình.
lãi là bao nhiêu, số dư là bao nhiêu và tiền lời là bao nhiêu để các bạn có thể rút ra được và có cái trạng thái và cái ứng xử phù hợp đối với tài khoản. Rất hy vọng là cái phần video này sẽ giải thích rõ hơn cho các bạn về những cái mục trong cái nội dung của tài khoản các bạn, để các bạn hiểu hơn và để các bạn có cái nhìn tổng quát hơn về tài khoản các bạn đang ở trạng thái tốt hay trạng thái xấu, lời hay là lỗ. Thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video ngày hôm nay và hẹn các bạn ở trong những cái video lần tiếp theo.